Chào mừng các bạn đến với xem phim không cần não. Phu quân mất trí nhớ ra chàng là thiên chi kiêu tử của vô tình đạo. Ngày hòa ly, chàng để lại cho ta đồ bồi thường, đợi ta mở dương báu ra, bên trong lại xuất hiện một nam nhân. Sau này ta cố ý viết thư cảm tạ tiền phu. Cảm niệm nam nhân chàng đưa đến rất hữu dụng. Đêm đông thư được gửi đi, chàng liền suốt đêm luyện kiếm lao đến. Ta không hề bỏ người vào trong dương. Lý Tiên Quân vì giúp ta tìm con gà mái mất tích, một tay vung kiếm chẻ đôi cả ngọn núi, động tĩnh quá lớn, kinh động đến tiên môn. Chẳng bao lâu sau, một đám tiên nhân liền tìm đến. Bọn họ đồng loạt quỳ rạp trước mặt phu quân ta, khóc lóc nước mắt nước mũi giàn giụa. Ta lúc ấy mới biết, vì phu quân ta nhặt về này, lại chính là thiên chi kiêu tử năm xưa phong ấn ma tôn. Đợi Lý Tiên Quân uống vào linh dược khôi phục ký ức, khoảnh khắc chậm rãi mở mắt, khói lửa trần gian trong mắt chàng thoáng chốc tan biến, chỉ còn lại vẻ thanh lãnh xa cách. Có lỗi với Trần cô nương, ta phải trở về cứu vớt thiên hạ thương sinh, có thể rút chút thời gian về giúp ta gặt lúa mì không? Dù sao cũng sắp đến vụ thu hoạch rồi, một mình ta thực sự làm không xuể bấy nhiêu việc. Nhưng lời ta vừa dứt, các tiên nhân xung quanh đều che miệng cười trộm. Lý Tiên Tôn đã lãng phí 3 năm ở chỗ ngươi rồi. Nay thương sinh chịu tai họa, dân sinh cơ khổ. Ngươi không nên ích kỷ chiếm riêng một mình người, nhưng ta vốn là cô nhi không cha không mẹ. Huống hồ Lý Tiên Quân làm việc xưa nay nhanh đến khó tin. Vặt xong chút lúa mì nhà ta, còn chẳng hết 1 phút. Ta thực sự nghĩ mãi không thông, lẽ nào thiên hạ thương sinh này chỉ có một mình Lý Tiên Quân của họ mới cứu được? Nhiều tiên nhân đang ngồi đây như vậy, lẽ nào đều là đồ bày biện vô dụng? Trong lòng ta tràn đầy hiếu kỳ, nhưng cuối cùng vẫn không hỏi ra miệng, bởi vì tất cả mọi người ở đây đều nhìn ta chằm chằm, ánh mắt ấy cứ như đang nhìn một phụ nhân ngang ngược vô lý. Ta nghe thấy họ thì thầm to nhỏ, nói người phàm tục là như vậy, trong lòng chỉ có tình tình ái ái, nói ta là muốn độc chiếm Tiên Tôn, thậm chí nói nếu không phải vì ma tôn, ta căn bản không có cơ hội khinh nhờn Lý Tiên Tôn. Ta ngước mắt nhìn Lý Tiên Quân. Ngay tối qua, chàng còn thu mình ở đầu giường dỗ dành ta nói hôn thêm lần nữa. Ngày mai sẽ chặt thêm ít củi về. Ký tên bồi thường. Nhận ân đức của Lý Tiên Tôn 3 năm, đã có thể kéo dài tuổi thọ, là phúc khí to lớn. Lẽ ra phải dập đầu tạ ơn, lại còn dám nhận bồi thường của Tiên Tôn. Lý Tiên Quân bèn thở dài, giơ tay ngăn lại tiếng phản đối của mọi người. Lúc đó ta còn tưởng chàng muốn thay ta nói rõ ơn cứu mạng của ta đối với chàng, vì năm đó ta cứu chàng đang trọng thương thoát khỏi nanh vuốt của cánh tay bị xé toạc một mảng da, đến nay vẫn còn sẹo, vì tìm cỏ thuốc chữa thương mà gãy tay. Còn trong đêm mưa to liều mạng chạy về sắc thuốc cho chàng. Lúc đó Lý Tiên Quân vành mắt ươn ướt, nắm tay ta, hứa hẹn cùng ta bạch đầu không xa lìa. Chính mình phí hoài 3 năm cũng không sao, nhưng đời người trăm năm, 3 năm này đối với Trần cô nương là năm tháng quý giá nhất. Ta lý ra nên bồi thường cho Trần cô nương. Lời chàng như tiếng sấm ngầm nổ bên tai ta ong ong. Hóa ra trong mắt chàng, 3 năm thời gian bầu bạ này lại chỉ là những ngày phí hoài. Lòng ta chợt lạnh. Hóa ra nam nhân dù thành tiên đều bạc tình như vậy. Thế nhưng xung quanh toàn các tiên nhân cầm kiếm, ánh kiếm lạnh lẽo khiến mắt ta hoa lên. Trong lòng không ngừng sợ hãi, tay cứ run mãi, đến cả chữ cũng quên cách viết. Không cần kéo dài thời gian nữa, cũng không cần cố níu giữ ta. Thủ tục hòa ly làm xong, Lý Tiên Quân sai người khiêng tới một cái dương báu. Trong dương mơ hồ truyền ra tiếng động. Bên trong là linh sủng tặng cho cô nương, có thể trong nhà giữ cửa. Mới hôm kia thôi, con chó giữ cửa lớn lên cùng ta đã chết vì sạc. Chú chó nhỏ ấy đã cùng ta tập đi, cùng ta đi đường đêm, giữ cửa suốt một đời, cuối cùng chỉ thành một nấm mồ nhỏ ở núi sau. Ta vì chuyện này khóc ướt mấy chiếc gối, sợ sau này cô đơn lẻ bóng, đến một người bầu bạn cũng không. Khi ấy Lý Tiên Quân còn ôm lấy an ủi rằng sau này đã có chàng ở bên. Bởi vậy khi nhìn thấy cái dương đựng linh sủng trước mắt này, ta lại ngây thơ cho rằng trong lòng Lý Tiên Quân vẫn còn vương vấn tình xưa. Ta cứ cố gắng tìm kiếm trên mặt chàng một tia lưu luyến. Thế nhưng Lý Tiên Quân đặt dương xuống, xoay người rời đi, không ngoảnh lại dù chỉ một lần. Một đám tiên nhân hùng hổ bước khỏi sân nhỏ của ta. Bọn họ không chỉ dẫm nát hàng rào nhà ta, kiếm khí tứ tán, còn chém đổ những cây hoa cỏ ta và Lý Tiên Nhân đã cùng nhau vun trồng. Ngay cả cái chuồng gà hôm nay chàng vừa dựng xong cũng bị chấn cho ta. Đang gà mái trong chuồng sợ hãi chạy tán loạn, sân nhà tan hoang một mảnh. Ta từ xa trông thấy vị nữ tử áo trắng kia ngăn Lý Tiên Nhân lại, chỉ về phía ta nhỏ giọng nói gì đó, đều đang khuyên chàng chi bằng ngay bây giờ chứ nào. Nàng ta nói ta chẳng qua chỉ là phàm nhân, ra tay sẽ dễ dàng hơn nhiều. Nàng ấy không được. Ta lúc ấy vừa tức vừa buồn cười, ai nói ta không được, đều đã hòa ly rồi, lại còn nói xấu thê tử cũ sau lưng, nhân phẩm thế này thật quá tệ. Ta tức giận quay lưng đóng sập cửa lớn, nhìn chằm chằm cái dương lớn Lý Tiên Quân để lại. Thôi bỏ đi, mở dương ra xem rồi tính tiếp. Tiên môn giàu có đến thế, chắc không đến nỗi để lại cho ta bảo bối gì quá tệ đâu. Bọn họ nói không sai, ta chính là kẻ phàm tục, nếu không thì đã chẳng giành lại Lý Tiên Quân từ miệng chó hoang, vấp về nhà làm lao động miễn phí, và lại được tiên nhân ủ ấm giường suốt 3 năm. Tính thế nào ta cũng không lỗ. Lý Tiên Quân đem ta tặng cho ngươi, chắc hẳn ngươi là kẻ lợi hại. Có cao chiêu gì cứ việc thi triển ra hết đi.
Ta mặt không chút biểu cảm rút khăn tay ra, nhét thẳng vào miệng hắn. Đây rốt cuộc là ý gì? Vừa mới hòa ly đã tặng nam nhân cho thê tử cũ, phần lễ có phải là quá quý trọng rồi không? Và lại đã tặng rồi, mà chỉ tặng có phải là quá keo kiệt rồi không? Đồ trong dương đó Lý Tiên Quân ngươi thực sự tặng ta sao? Có thể tặng thêm vài món nữa không? Đại loại như cái này là được. Ta chạy chưa được, ta đã mệt đến thở hồng hộc. Thấy đủ thì dừng bước. Nhưng đợi ta về đến nhà, liền ngây người tại chỗ. Người nam nhân kia đang hấp hối nằm trên sàn nhà, trong tay còn nắm chặt con gà mái nhà ta, mắt thấy sắp nhét vào miệng. Chiêu này của ngươi thật độc ác, lại dám muốn để ta đói chết. Ta bắt đầu nấu cơm cho hắn, đợi khi ta bưng lên bát mì trứng nóng thứ mùi. Con gà mái già trong nhà còn bảo vệ ổ của nó, đập cánh cho ta một cái tát. Ta nhìn nam nhân uống cạn sạch ngụm nước mì cuối cùng, đôi môi cuối cùng đã có chút huyết sắc, lúc này mới ngước mắt lên, bắt đầu tự giới thiệu với ta là điềm báo bất tường, là thứ khiến thế nhân sợ hãi nhất. Lẽ nào ngươi là sự nghèo khó? Ta là ma tôn Thẩm Hôn. Ma tôn trong truyền thuyết có thể một tay dẫn động lôi kiếp, là đại ma đầu ngang tàng, bất kham trong tam giới. Ắt hẳn là Lý Tiên Quân đã sớm dạy dỗ hắn xong xuôi, mới dám yên tâm tặng cho ta. Ta đường đường chính chính đánh giá món quà này, chính giữa là một vết sẹo do vết thương xuyên thấu, bị Lý Tiên Quân đánh thành thế này. 5 cái chân có còn lành lặn không? Cho dù thiếu cũng không sao, có thể trong nhà là rất đáng yêu rồi. Lý Tiên Quân mà là quân tử gì chứ? Năm đó tiên môn 9.000 người, lại thừa lúc ta tắm mà vây đánh ta. Ngươi bị bấy nhiêu người nhìn thấy hết rồi. Điểm này ta rất để tâm. Ngươi thật mạnh mẽ, chỉ mấy lời đã có thể làm tổn thương người. Ngươi rốt cuộc muốn làm gì? Nhưng bên ngoài trời đã tối om từ lâu. Ngày mai đã là ngày đầu thu hoạch mùa thu, ta phải để dành sức mà làm việc, căn bản không có tâm tư đôi co với hắn. Trời vừa sáng ta sẽ đánh xe bò ra đồng thu hoạch mùa thu. Thẩm Hung đi bên cạnh xe bò, gương mặt hung dữ như hung thần ác sát. Chờ đấy, đừng có làm bậy, tập trung cắt lúa mì. Lý Tiên chỉ cần 1 phút là làm xong những việc này, còn thay ta che dù, dâng trà rót nước, xoa bóp vai. Không sao, ngươi cứ nghỉ ngơi tiếp đi, dù sao Lý Tiên Quân là thiên chi kiêu tử, ngươi không bằng cũng là bình thường. Ta hiểu nam nhân quá mà, thích nhất là so đo, lòng dạ lại hẹp hòi. Ta chỉ cần 3 giây, có phải nhanh hơn Lý Tiên Quân nhiều không? Hắn đúng là không hiểu gì hết, cứ thế thu hết lúa mì cả lạc vào trong giọt của ta luôn. Chồng trước Lý Tiên Quân của cô vừa hiền lành đảm đang vừa chu toàn việc nhà, lại còn đặc biệt khiến người ta yên tâm, sao tự dưng lại bỏ đi rồi, thật là nhớ hắn quá. Dù sao hắn có thể đỡ đẻ cho lợn, biết xây đập nước, thậm chí còn có thể dỗ trẻ con nín khóc ban đêm. Con gái Bình Hoa chỉ được mã ngoài không dùng được này thì khỏi phải nói nhiều. Những lời này làm Thẩm Hung tức điên lên, về nhà chỉ cắm cúi ăn hết 3 bát cơm, miệng còn lẩm bẩm mãi, sao có thể không bằng Lý Tiên Quân được chứ? Đường đường là ma tôn mà ngày ngày nhốt mình trong phòng, lật xem đống sách Lý Tiên Quân mua về trước đấy, đọc vô cùng chăm chú. Ta tò mò mon men lại xem, toàn là sách về cách chăm sóc lợn con mới, những cuốn sách linh tinh đủ loại, còn có một cuốn bìa đã sờn rách, dạy cách làm người phu quân tốt. Ta lặng lẽ khép cửa lại, sợ làm phiền ái sủng của ta đang nỗ lực nâng cao bản thân. Nhưng ta vừa bước ra khỏi sân, đã thấy một hàng tiên nhân ngự kiếm bay tới. Vừa hay đi ngang qua, linh sủng lần trước tặng cô nương vẫn ngoan ngoãn chứ? Lễ vật rất tốt, vô cùng cảm tạ. Ánh mắt Lý Tiên Quân vô thức lướt qua căn phòng phía sau ta. Đó là nơi hai ta sớm tối không ra nhỏ gắn bó khăng khít suốt 3 năm. Người lại thấy đôi mắt ta dụi đỏ hoe. Trong tim chợt dâng lên một nỗi khó nói khó tả vị chát chua. Ta liếc mắt đã nhận ra Lý Tiên Quân nhíu mày. Linh sủng tặng còn biết đọc sách nhận chữ đấy, rất hiểu nhân tính, lại biết nghe lời, hai ngươi vào xem thử. Linh sủng ấy dài hơn 8 thước, lông mau màu nhạt, tính tình cũng xem như ôn hòa. Thì cũng đúng, chỉ là tính khí không tốt lắm. Linh sủng này là do ta tự tay thuần phục, tính tình vốn ngoan ngoãn, nay còn học được cách đi vệ sinh đúng chỗ, trước đây vốn không biết đâu. Đường đường ma tôn trước kia lại còn đi vệ sinh bừa bãi, thật là quá mất mặt. Nó còn đặc biệt không thích tắm, vậy tối nay nhất định phải tắm cho hắn mới được. Phải mỗi ngày dẫn nó ra ngoài đi dạo, bằng không tinh lực hắn quá dồi dào, đêm đến sẽ quậy phá lên giường như trẻ con. Hắn còn lấy ra một sợi dây chuyên trói linh sủng, đưa cho ta bảo ta buổi tối buộc hắn ngoài cửa. Ta cầm dây đang định đẩy cửa, để Lý Tiên Quân nhìn cho rõ linh sủng hắn tặng ta. Một giọng nữ đơ thé bỗng vọng tới. Gần đây mưa lũ liên miên, tiên tôn bận rộn khắp nơi cứu người, ngươi lại còn mượn mấy chuyện vật này tìm người tán tỉnh. Một con súc sinh sao có thể so với tính mạng thiên hạ.
Bị cô ta nói như vậy, Lý Tiên Quân mới như chợt bừng tỉnh, bỗng giật mạnh tay áo thoát khỏi tay ta đang níu, lui ra ngoài sân. Cô ý kéo xa khoảng cách giữa hai chúng ta. Có đại sự cần làm, không thể trì hoãn thời gian vào chuyện vật vãnh này. Chuyện linh sủng cô không cần cố ý dùng nó để trì hoãn ta, chỉ cần đối đãi như với chó thường, vuốt ve nhiều, khích lệ nhiều là được. Thì ra đơn giản vậy sao? Sao không nói sớm, ta chính là cao thủ nuôi chó. Đa tạ tiên tôn, ta không quấy rầy ngươi cứu thế nữa. Lý Tiên Quân lại đột nhiên sững người, nhìn ta một cái thật sâu, dường như cực kỳ không quen với cách xưng hô này của ta. Đầu óc ta toàn là sợi dây dắt chó vừa mới cầm trong tay, nóng lòng về thắt cho ái sủng nhà ta, tuyệt nhiên không hề để ý Lý Tiên Quân đang quay người rời đi, hết lần này đến lần khác ngoảnh đầu nhìn ta. Khi ta vào phòng, thấy Ma Tôn đang ngồi xổm trên đất, cúi đầu chăm chú xem cuốn Làm sao để làm một phu quân tốt, xem đến nỗi vành tai đỏ bừng. Cuốn sách này trước đây là của Lý Tiên Quân mua, ta vốn định đốt đi, nhưng nghĩ lại, để cho ái sủng nhà ta học tập thì cũng hợp lý. Ta lặng lẽ ngồi xổm sau lưng Thẩm Hung, cùng hắn xem. Khoa trương, chuyện này căn bản không phải chuyện người thường làm được. Lý Tiên Quân còn làm được, hẳn là cũng không khó. Ta nhất định có thể làm tốt hơn Lý Tiên Quân. Lòng háo thắng của nam nhân thật nặng, nhưng vậy cũng tốt. Không nói nhiều lời, ta lấy ra sợi dây buộc rồi trực tiếp buộc lên cổ ái sủng nhà ta. Lý Tiên Quân có thể mang đến 10 sợi. Hắn lập tức không nhúc nhích nữa, một chút cũng không dễ dụa, cởi áo ngoài ra. Quả nhiên cô định làm chuyện đó với ta. Lý Tiên Quân chỉ cần 3 giây. Ngươi có làm được không? Lời vừa dứt, Ma Tôn đã nhanh nhẹn tự lột sạch y phục ngay tại chỗ. Không được tiểu tiện bừa bãi khắp nơi, mỗi ngày đều phải tắm rửa. Nói xong ta quay người bận rộn đi cho gà ăn. Chỉ nghe sau lưng vọng lại tiếng gầm thẹn quá hóa giận của hắn. Các ngươi dám xỉ nhục ta sẽ hủy hoại những thứ ngươi quý, trước hết sẽ giết sạch cửu tộc nhà ngươi. Ta là Cô Nhi. Xin lỗi, con gà mái trong nhà, lúa mạch mới thu hoạch, cộng thêm cả ngươi, đều là những thứ quan trọng nhất của ta. Câu này ta thường nói, trước kia dỗ con chó trong nhà cũng dỗ y như thế. Thế mà không ngờ Ma Tôn nghe xong lập tức lắp bắp, đứng nguyên tại chỗ hít thở sâu liên tục, nín thở nửa ngày chỉ thốt ra một câu: thủ đoạn thật lợi hại. Kể từ hôm đó, Thẩm Hung quả nhiên yên tĩnh hơn nhiều. Phải nói rằng, phương pháp thuần phục này do Lý Tiên Quân dạy, quả thật rất hữu dụng. Chỉ là con thú cưng này của nhà ta, lúc nào cũng thích nhìn ta bằng ánh mắt phức tạp. Ta tùy tiện búi tóc lên, nó nhìn một hồi rồi đỏ mặt. Trò mọn, ban đêm bảo nó bưng nước cho ta ngâm chân, đừng tưởng ta sẽ khuất phục. Nước có nóng không? Ngươi bỏ thuốc độc gì vào trong chậu vậy? Chân ta đều mềm nhũn ra rồi. Ta vốn chẳng thèm đến những ý nghĩ kỳ quái trong đầu ái sủng của ta, chỉ quan tâm xem nó có thể làm được gì. Như một phần thưởng cho việc nó làm việc, mỗi ngày ta đều dẫn nó ra ngoài dạo chơi, chăm sóc mái tóc bạc ấy cho nó. Trước đây con chó trong nhà thích nhất là tắm nắng, nên ta dẫn Thẩm Hung đến gần ruộng lúa mạch tản bộ, còn mang theo một cái túi, huýt sáo một tiếng về phía nó. Làm gì vậy? Nếu ngươi muốn đi vệ sinh thì nói trước với ta một tiếng. Thôn chúng ta đang tranh danh hiệu thôn xanh sạch đẹp, không cho phép ngươi phóng uế bừa bãi. Nể tình ngươi quan tâm ta như vậy, ta đành miễn cưỡng bầu bạn với ngươi trăm năm. Nửa đêm hôm ấy, thuộc hạ đến muộn, thưa tôn thượng. Gã hắc y nhân vừa ngước mắt lên, đã thấy Ma Tôn uy chấn tam giới của bọn họ đang ngồi xổm bên giếng, chăm chú giạt yếm của nữ tử. Tôn thượng để ta đến chịu nhục thay người. Cút. Ngươi có thể sỉ nhục ta, nhưng tuyệt đối không được sỉ nhục vương của chúng ta. Ta chậm rãi đứng dậy khỏi ghế xích đu, vẻ mặt đầy kinh ngạc, quay đầu về phía Thẩm Hung gọi một tiếng bảo bối ngoan, hỏi đây có phải bằng hữu của hắn không, bảo người ta ngồi xuống uống chén trà rồi hãng đi. Hắc y nhân nghe xong lập tức hét lên, không dám tin mà nói, danh hiệu của Thẩm Hung chính là bất tường chỉ vật đáng sợ nhất tam giới. Sao ta dám gọi hắn là bảo bối? Hắn tự mình suy diễn một hồi, cho rằng thực lực của ta ở trên Lý Tiên Quân, tôn thượng của bọn họ đang nỗ lực chịu đựng, nằm gai nếm mật. Nói xong liền buông một câu, chờ hắn trở về, trợ công thượng khá đỉnh, xoay người liền chạy ra ngoài. Thẩm Hung bị hắn làm cho tức điên, ở phía sau mắng giận dữ, bảo hắn tiện tay đóng cửa lại. Hắc y nhân kia quả nhiên ngoan ngoãn quay đầu lại, nhẹ tay nhẹ chân đóng cửa cẩn thận. Hôm qua lúc cho gà ăn, ta đã ở trong chuồng gà lôi ra kẻ mặc hắc y đang co ro bên trong, thì ra y là thuộc hạ của Thẩm Hung. Vừa thấy ta, y liền nước mắt nước mũi quỳ sụp xuống, khổ tâm khuyên ta hãy thả Thẩm Hung đi. Y nói với ta rằng tôn thượng của bọn họ sớm cũng khổ luyện, tôi cũng khổ luyện, liều mạng mới giành được vị trí Ma Tôn. Ma Tôn tiền nhiệm đối xử với kẻ thủ đoạn tàn nhẫn đến tột cùng, ngày ngày không hạ độc thì thiêu đốt đóng băng, chán lại ném người vào lò nướng chơi. Tôn thượng của họ dựa vào sự cường hãn vượt xa thường nhân mới sống sót lâu nhất, cuối cùng trở thành Ma Tôn.
Ma Tôn uy chấn tam giới, trong sân nhỏ của ta ngày ngày rửa chân hồng y phục, thực sự là lãng phí nhân tài quá đỗi. Trong Thẩm Hung ngày ngày đều như rất vui vẻ. Đó đều là gượng cười thôi. Một đời Ma Tôn, sao có thể cam lòng bị nhốt trong cái sân nhỏ này? Y còn đánh cược với ta, rằng nếu ta thả y đi, xem y có muốn quay về không. Cũng phải, nếu không bị Lý Tiên Nhân thuần phục, bị dây thừng trói buộc, Ma Tôn sao có thể cam tâm tình nguyện ở lại nơi này. Cái sân này của ta cũng chỉ nhỏ thế thôi, cũng chẳng cần thiết phí hoài nhân lực của người ta. Kẻ thuộc hạ còn đỏ hoe vành mắt khẩn cầu, ta xưa nay sợ nhất nước mắt người khác, liền mềm lòng buông lời ưng thuận. Phó thủ thấy vậy vội vàng thừa cơ hội kéo vị ấy đi thẳng ra ngoài, miệng hô mời tôn thượng theo hắn. Thế là ta phóng sinh ái sủng tiền phu từng tặng. Lúc dùng bữa tối, ta cố ý để dành cho Trầm Hung một nồi cơm đầy đặt trên bếp ủ ấm, nhưng mãi tới khuya, Trầm Hung vẫn chưa thấy về. Cơm trong nồi ta hâm đi hâm lại bao lần, đợi mãi chẳng thấy bóng người. Hôm sau y cũng không về, ngày thứ ba vẫn bạt vô âm tín. Trong lòng ta hiểu rõ, chỉ kẻ nhận nhà mới tự tìm về, dưa ép hái nào có ngọt đâu. Kỳ thực ta chẳng cần Thẩm Hung, cũng chẳng cần Lý Tiên Quân gì cả. Dẫu sao trước khi gặp bọn họ, ta vẫn luôn một mình trải qua bao năm tháng. Đêm ấy nửa đêm, gà trong sân bỗng quang quác kêu không ngừng. Ta nhanh chóng đứng dậy chạy ra ngoài, trong lòng vẫn mơ hồ ôm một tia hy vọng, ngỡ là có ai đó đã trở về. Nhưng vừa chạy được 2 bước, dưới chân đã không đứng vững nổi, toàn bộ mặt đất đều đang rung chuyển dữ dội, đất động núi lay. Trong màn đêm không ngừng vọng lại tiếng ầm ầm của đất đá lan xuống. Núi sắp sập rồi, chạy mau. Ngay lúc này, từ giữa không trung vẳng lại tiếng kiếm ngân vang chói lóa, một giọng nói thanh lãnh vang xuống, quát lệnh mọi người bảo vệ người già yếu, phụ nữ và trẻ nhỏ. Là giọng của Lý Tiên Quân. Trên trời trong chớp mắt vô số bóng kiếm như sao băng lướt qua, không ngừng có tiên nhân lao xuống, bế những đứa trẻ ngã trên đất đến nơi an toàn. Ta nhìn cảnh tượng này, không khỏi thở phào nhẹ nhõm. May mà Lý Tiên Quân đã khôi phục ký ức, người không bị vây hãm trong tiểu viện nông gia nhỏ bé này. Người vốn là tiên tôn cứu vớt chúng sinh khỏi nước sôi lửa bỏng. Ta thuận theo dòng người chạy về nơi an toàn, nhưng chạy mãi thấy có người ôm chặt lấy gia súc trong nhà không chịu buông. Ta mới sực nhớ lồng gà trong nhà vẫn còn đang đóng. Những con gà mái đó là phần thưởng năm xưa khi Lý Tiên Quân đoạt giải nhất hội thi gặt lúa, thắng về tặng cho ta. Sau này hai chúng ta cùng nhau nuôi chúng từ những chú gà con nhỏ bằng bàn tay lớn lên từng chút một. Chúng chăm chỉ cần mẫn, mỗi ngày đều cố gắng đẻ trứng, là vật báu quý nhất của ta. Nghĩ đến đây ta quay người ngược dòng người chạy vội về nhà. Có người từ phía sau gọi ta, bảo ta đừng đi, nói chỉ là gia súc thôi mà, mạng sống quan trọng hơn. Nhưng ta không nghe lời ta, loạng choạng luồn cồm bò dậy chạy thục mạng về nhà. Mở tung cửa chuồng gà, thả cho lũ gà mau chóng tản ra chạy trốn, nhưng không kịp nữa rồi. Dòng bùn đá đen nghịt cuồn cuộn kéo theo mùi tanh hôi nồng nặc, ập tới trùm kín cả bầu trời, lao thẳng vào ta. Ta ngước mắt nhìn lên khoảng không, Lý Tiên Quân đang đứng trên phi kiếm, ánh mắt thương xót nhìn xuống chúng sinh. Từ đầu đến cuối, chưa từng liếc nhìn về căn viện nhỏ năm xưa của chúng ta lấy, càng không nhìn thấy ta trong dòng bùn đá kia. Ngay lúc ấy, một bàn tay lạnh buốt bất thần bịt chặt miệng ta. Một giọng nói quen thuộc vang lên bên tai ta, mang theo cơn giận bị kìm nén, hỏi ta định gọi ai cứu mạng. Là sủng vật của ta, hắn về nhà rồi. Đừng làm loạn, vứt bỏ ta. Có phải là để nhường chỗ cho Lý Tiên Quân không? Ta rốt cuộc có chỗ nào không bằng Lý Tiên Quân. Mãi sau này ta mới biết, hôm ấy Thẩm Hung theo thuộc hạ ra chợ, thực sự vô cùng chọn lựa cả một đống yếm ngũ sắc. Thuộc hạ còn dỗ dành hắn bảo khi về sẽ mang đặc sản cho ta. Đợi đến lúc phó thủ cuối cùng cũng vạch trần sự thật, nói rằng đó là lúc giải cứu hắn khỏi tay ta. Thẩm Hung mới bừng tỉnh đại ngộ, hóa ra hắn đã bị ta vứt bỏ. Ta và Lý Tiên rốt cuộc ai lợi hại hơn? Chọn một người đi, chọn ngay bây giờ. Khoảnh khắc lời nói vừa dứt, ngón tay Thẩm Hung khẽ động, ngọn núi vốn đang ầm ầm sụp đổ lại dần dần khôi phục nguyên trạng. Ngôi làng bị phá hủy cũng đang chậm rãi tái tạo, ngay cả cánh đồng lúa mì bị đè nát cũng trở lại dáng vẻ sóng lúa nhấp nhô. Ngươi thật lợi hại, kẻ nào dám nghịch thiên hành sự? Đó là Ma Tôn, Thẩm Hung. Thẩm Hung nghe vậy, phát ra tiếng cười quạc quạc đặc trưng, giơ tay cuốn một cái, trực tiếp mang theo ta cùng đám gà mái đang bỏ chạy tứ tán của ta, quay người bỏ chạy. Ma Tôn đã bắt đi một tù binh, còn có cả một đàn gà mái. Tên ma đầu này điên rồi sao? Lý Tiên Quân đứng ở phía trước nhất, cả người sững sờ tại chỗ, nhưng dưới chân còn vô số thương sinh đang chờ hắn. Hắn không thể thất thố, càng không thể quay đầu. Thẩm Hung giơ tay lên, lập tức phục hồi mọi thứ bị lũ bùn đá phá hủy. Ngôi làng không hề hấn gì, chẳng cần bận tâm tái thiết sau tai họa, cũng không lo dịch bệnh có thể bùng phát sau đó. Còn Lý Tiên Quân vốn đang tất bật xử lý hậu quả thiên tai, giờ chỉ còn một việc duy nhất cần làm. Hơn 300 nhân khẩu trong làng đều bình an vô sự, duy chỉ thiếu mỗi thê tử phàm trần trước kia của hắn, còn có cả bầy gà mái đó là phần thưởng năm xưa hắn giành được khi đứng đầu mang về, xem như tín vật đính ước giữa hai chúng ta. Nhưng vì mối quan hệ giữa hắn và ta, các tiên môn đều cấm hắn can dự chuyện này. Họ sợ hắn sẽ nhập ma, lại càng sợ hắn vì một phàm nhân mà hủy hoại Viên Kiếm Tâm đã khổ tu nghìn năm. Các vị trưởng bối trong tông môn liên tiếp chất vấn hắn rằng tiên thê của hắn là rốt cuộc có liên can đến Ma Tôn từ khi nào? Có phải vì chuyện ly hôn năm xưa mà sinh ra tử oán, cấu kết với Ma Tôn gây họa cho nhân gian? Lý Tiên Quân lại một lần nữa quỳ trước mặt các vị trưởng bối, chủ động nhận 100 trượng trạch tiên tiên,
Giống như trước kia hắn vì cùng ta sống 3 năm mà phạm vào giới thạch vậy. Người trong tiên môn đều nói rằng 3 năm đã làm tan đạo tâm vô tình của hắn. Trước mặt hắn chỉ có hai con đường, hoặc giết ta để chứng đạo, hoặc chịu hình phạt trăm roi. Một roi đã tương đương nỗi khổ một lần lôi kiếp, mà Lý Tiên Quân đã chọn con đường. Khi hắn tỉnh lại từ cơn đau đớn của vết roi, sư đệ cùng môn phái đưa tới một tấm thiệp mời đỏ, nói là ta viết cho hắn, chỉ có thể tự tay hắn mở ra. Xung quanh lập tức vang lên những lời chế giễu. Có kẻ nói quả nhiên là kẻ nông phụ như ta sớm đã cấu kết với ma tôn, chính là để ép Lý Tiên Tôn rơi xuống phàm trần. Lại có người kinh hô rằng thiệp hỷ cũng đưa đến rồi, mắng ta là yêu nữ, muốn ép Tiên Tôn làm ra chuyện gì quá giới hạn. Liêm Tuyết khuyên hắn tuyệt đối không thể đồng ý. Lý Tiên Quân đâu phải chưa từng nghe những lời ở những tình tiết trong thoại bản, khoảnh khắc ấy tim hắn bỗng đập nhanh lạ thường. Hắn thậm chí còn nghĩ, nếu ta thực sự mượn chuyện này ép hắn, thì có gì là không thể. Tư tâm đè nén dưới đáy lòng cuộn trào trong lồng ngực, vừa chua xót vừa nghẹn ngào. Hắn giơ tay mở phong thư ấy ra, bên trong quả nhiên là một tấm thiệp mừng, nét chữ trên đó linh động sống động, nhưng chỗ nào cũng mang dấu ấn bút pháp của chàng. Dù sao trước khi khôi phục ký ức, là chính tay chàng nắm tay Trần Ngọc Nhan, từng nét dạy nàng viết chữ. Nét chữ của Trần Ngọc Nhan giống của Lý Tiên Tôn vốn dĩ là chuyện đương nhiên. Lý Tiên Tôn triển tín dài, cảm tạ ngươi đã tặng bảo dương, bên trong mở ra một nam nhân, giờ đã thành phu quân của ta. Cảm tạ ngươi, ngươi có muốn đến tham đê không? Không đến cũng không sao. Chàng ấy nói không hoan nghênh người. Các đồng môn xung quanh đều nhìn thấy, vị Lý Tiên Tôn xưa nay thanh lãnh tự chỉ khi nhìn thư, thần sắc thoát cái cứng đờ, sắc mặt trắng bệch không còn chút huyết sắc. Chàng đột nhiên lật tung vạn ngàn bảo tương của mình, cuối cùng muộn màng nhận ra, lúc trước chàng đem ma tôn phong ấn, một trong số vạn ngàn bảo tương ấy, ngày hòa ly, khi để lại cho ta, hắn ngay cả dương cũng chưa từng mở ra. Linh sủng hắn vốn định chuẩn bị cho ta, là một tiên sủng giống chó hiền lành, nhưng hắn lại quên mất ma tôn. Thẩm Hung vốn có huyết thống của yêu quỷ, lại càng quên mất chiếc dương phong ấn ma tôn. Ngoại trừ Trịnh hắn ra, chỉ có bạn nữ định mệnh của hắn mới mở được. Chúng nhân tiên môn nhìn Lý Tiên Quân bóp nát thiệp mừng thành một nắm nhàu nát, ánh mắt phủ một tầng lạnh ý không tan. Tất cả đều hoảng thần, không ngừng khuyên hắn chớ lấy thân thử ma, chớ vì một nữ phàm nhân như ta mà hy sinh bản thân. Đó là lần đầu tiên trong đời Lý Tiên Quân nói dối. Trong thư mời ta đến nó, ta không thể không đi. Bên kia, Thẩm Hung ngày ngày bận chăm sóc đám gà trong viện. Chàng không chỉ tự tay phong bế thông đạo từ ma giới đến nhân gian, mà còn đơn phương thảo một bản hiệp ước hữu hảo tam giới. Trong tam giới có kẻ không phục, nhưng không ai đánh lại chàng, cuối cùng cũng đành bóp mũi mà nhận. Ban đầu ta còn bất an lo lắng, ngày ngày chờ tin tức từ phía Lý Tiên Quân, nhưng đợi mãi chẳng thấy động tĩnh gì. Trái tim treo lơ lửng cũng dần buông xuống. Ta và Thẩm Hung cùng dựng một mái nhà mới, trong sân trồng đầy hoa cỏ cây cối, còn cố ý mở rộng thêm trại gà. Ngày tháng trôi qua êm đềm ổn định, chẳng có ai đến quấy rầy. Cuộc sống nhỏ của hai chúng ta thật tốt đẹp chẳng bút nào tả hết. Cho đến một buổi sớm mai hết sức bình thường, con gà mái tinh nghịch nhất trong sân lén chạy ra ngoài. Ta lần theo dấu vết tìm mãi về phía tây, liền thấy con gà ấy đang thong dong tản bộ ở phía tây, còn dẫm cả lên người một kẻ đang nằm dưới đất, thải ra một bãi phân gà trắng lốp. Thất lễ quá. Ngay không sao chứ, con gà hư này, về ta sẽ nhốt nó lại. Nhưng đợi đến lúc ta lật người đó lại, cả người ta đều cứng đờ. Người nằm dưới đất rõ ràng là tiền phu Lý Tiên của ta. Nhan, sao ta lại ở đây? Nói rồi, hắn ta trước tiên đưa tay bế con gà mái gây họa kia lên, ngay sau đó lại cười đưa tay ôm chặt ta vào lòng. Cuối cùng chúng ta cũng tìm thấy rồi. Nhan, chúng ta về nhà thôi. Ký ức của Lý Tiên Quân lại dừng ở lần chẻ núi năm xưa, ngay giúp Trần Ngọc Nhan tìm gà. Trong đầu Lý Tiên chỉ nhớ rằng Trần Ngọc Nhan và Lý Tiên Quân là phu thê ân ái. Nhan, ta đau. Ta thầm lẩm bẩm trong lòng, hắn ta chắc là từ trên phi kiếm rơi xuống, làm hỏng cả đầu óc rồi. Hắn ta lúc này ngay cả thanh tiên kiếm mà hắn xem như tính mạng cũng không nhận ra, cứ thế tùy tiện vứt dưới đất, coi như đống sắt vụn vô dụng. Cuối cùng vẫn là ta thay hắn nhặt kiếm lên, từng bước dìu hắn đi về phía căn phòng. Bước qua hàng rào vào trong sân, Lý Tiên Quân liếc mắt đã thấy trên dây phơi quần áo của ta và Trầm Hung phơi chung. Dải áo nam nữ quấn quýt dựa sát vào nhau. Hắn không động thanh sắc chém ra một đường phong nhận, lặng lẽ không tiếng động chặt đứt hai sợi dây đang quấn vào nhau. Tối qua đã nói với nàng hôm nay phải thu dọn củi trong sân. Tiên Tôn ngài đúng là quý nhân hay quên. Đây là thứ trước đây chính tay ngài bắt ta ký. Lý Tiên Quân đưa tay nhận lấy, vừa định xem kỹ, lại không cầm chắc, để tờ hưu thư rơi vào chậu nước bên cạnh. Vết mực loang ra ngay lập tức, chữ trên đó thoáng chốc đã không còn nhìn rõ. Nhan, trước đây nàng vẫn gọi ta là phu quân kia mà, bây giờ là đang giận dỗi điều gì? Ta nhìn Lý Tiên Quân từ trên xuống dưới hồi lâu, cứng họng không phát hiện ra chút sơ hở nào trên mặt hắn. Dáng vẻ này của hắn thật giống hệt 3 năm chúng ta bên nhau, cứ như tất cả những chuyện xảy ra sau đó chỉ là một giấc mộng. Nhưng trong lòng ta biết mọi thứ đều đã sớm thành. Tiên Tôn dù đã loang mực thì cũng còn có thể miễn cưỡng nhìn ra hai chữ cùng tên của hai ta nữa. Nhưng ta vừa dứt lời thì một ngụm máu đã phun thẳng lên tờ giấy. Tờ Hòa Ly thư vốn đã mờ nhạt, nay thì hoàn toàn không thể nhìn rõ nữa. Nhan, đầu ta đau quá, muốn về phòng nghỉ ngơi trước, đợi khi chúng ta đều bình tĩnh lại rồi hãy nói chuyện tiếp. Trong lòng ta thầm đảo mắt, đau đầu thì ngươi phun máu ra làm gì?
Ta định thần nhìn kỹ, suýt chút nữa thì tức nghẹn thở. Chàng lại thay một bộ y phục chẳng thể nào nhìn nổi, còn dùng giải buộc tóc bịt kín mắt, đem toàn thân từ trên xuống dưới, dùng giải lụa hồng lễ quấn chằng chịt, gói ghém thành hình dáng một chiếc hộp quà. Không ngờ tới chứ, bất ngờ ngày sinh thần đây, mau lại đây mở ra đi. Lý Tiên Quân ở cửa một tay vịn chặt khung cửa, ngón tay bấu chặt đến trắng bệch, môi mím chặt. Dường như chỉ khoảnh khắc nữa thôi là sẽ ngất xỉu tại chỗ. Ta nhìn những sợi dây đỏ trên người Thẩm Hung lần lượt rơi xuống, tuyệt vọng nhắm mắt lại, căn bản không dám nhìn vào cảnh tượng tu la trước mắt. Tên tiểu quan từ đâu đến? Đồ hồ ly tinh đáng chết, đừng làm bẩn mắt Nhan Nhan. Hắn đã làm ta bị thương. Trong lúc hỗn loạn, hắn thò tay vào trong chăn đệm giật một cái, lôi thẳng ra y phục bên trong của ta và Thẩm Hung. Hắn nhìn hai bộ y phục đó, mặt mày thoát chốc trắng bệch, cứng đơ cứ thế ngất đi. Ta còn chưa ra tay. Nàng xem, có phải nàng không cần ta nữa không? Bọn họ nói không sai. Nốt chu sa rốt cuộc không bằng bạch nguyệt quang. Ta phải xé rách bầu trời này. Chàng vừa thương nghị xong hiệp ước hòa bình với tam giới. Nếu Lý Tiên Tôn thực sự chết tại nơi chúng ta, đến lúc đó nhất định sẽ gây ra đại họa. Không thích hợp. Chúng ta đưa Lý Tiên Quân vào phòng khách dưỡng thương. Thẩm Hung còn chủ động nhận lấy việc chăm sóc kẻ đối đầu không đội trời chung này. Lúc đó ta còn khá an ủi, nghĩ rằng cuối cùng hắn cũng hiểu chuyện. Nào ngờ ta vừa quay lưng đã thấy Thẩm Hung lén lút chạy ra gần chuồng gà, cho vào thang thuốc sắc cho Lý Tiên, một thứ gì đó không rõ, há miệng ra nào tiền phu quân, ngươi còn chưa chết sao? Thật đáng tiếc thay, tên tiền phu này ra mặt quá dày, lại dám dùng mặt đánh vào tay ta. Sao nàng còn mắng ta? Ta thực sự không thể nhìn nổi, liền ném thẳng Thẩm Hung ra khỏi phòng, tự mình đút thuốc, bằng không để hắn tiếp tục đút. Người chết càng nhanh hơn, toàn thân ta đều đau nhức, lúc thì đau mặt, lúc lại đau ngực, lúc lại đau đầu. Hôn ta một cái sẽ hết đau ngay. Tất cả đều là chuyện đã qua rồi. Khi ấy hắn không hề phản bác một lời, chỉ lấy ánh mắt thương hại ấy nhìn ta, nói rằng 3 năm bên cạnh ta là khoảng thời gian hắn phí hoài. Xin lỗi, tai ta cũng đau, không nghe rõ nàng nói gì. Lý Tiên Quân sau khi mất trí nhớ, thật là càng vô sỉ hơn trước. Đợi thân thể Lý Tiên Quân dần dần đứng dậy đi lại được, liền ngày ngày cùng Thẩm Hung đấu khí, tranh nhau giặt y phục, nấu cơm, bổ củi. Đến cuối cùng ngay cả vết sẹo trên thân cũng lôi ra. Nhất định phải phân cao thấp hơn thua. Hai người đang tranh cãi đến đỏ mặt tía tai, thì hạ nhân trong viện vội vàng chạy vào bẩm báo, nói bên ngoài có một nhóm người đến, làm ầm lên đòi chúng ta thả Lý Tiên Quân. Rõ ràng chính Lý Tiên Quân nấn ná ở đây không chịu đi, sao ngược lại thành ra chúng ta giam giữ hắn không thả. Ta lén tránh hai nam nhân đang hờn giận trong viện, lén lút đi gặp người ngoài cửa. Ngươi con yêu nữ không biết liêm sỉ, lại dám cấu kết với ma tôn, dùng thủ đoạn hèn hạ ép hôn Lý Tiên Tôn. Ta nhìn bộ dạng đầy phẫn nộ chính nghĩa của nàng ta, trong lòng chợt hiểu ra ngay, sự mất trí nhớ của Lý Tiên Quân phần nhiều là giả vờ. Ta sẽ đưa người trả về cho các ngươi. Nữ tử bạch y kia thấy ta đáp ứng sảng khoái như vậy, ngược lại đỏ hoe vành mắt, sợ ta sau đó đổi ý, lạ thẳng thừng quỳ một gối xuống trước mặt ta. Ban đầu Lý Tiên Quân vì bảo vệ tính mạng ngươi, đã từ chối yêu cầu giết thê tử để chứng đạo của tông môn. Xin người hãy tha cho Lý Tiên Quân. Minh người vốn nên treo cao 9 tầng trời, không nên vì chuyện phàm trần mà rơi vào bùn lầy đất cát. Nói đến trói buộc đạo đức, ta hiểu rất rõ chiều này. Đó là năm đó ta từ trong miệng chó hoang cứu Lý Tiên Quân trọng thương hấp hối về, vết thương bị chó hoang cắn xé. Bao nhiêu năm trôi qua, vết sẹo vẫn còn nguyên như vậy. Ta chỉ là một kẻ phàm nhân. Năm xưa ta đã liều mạng cứu hắn, nay thư hòa ly đã ký, chúng ta sớm không còn nợ. Xin lỗi, năm xưa ta đã nói những lời tức giận rất tổn thương. Lọ thuốc này có thể xóa đi vết sẹo trên người ngươi. Ta cũng chẳng khách sáo, đưa tay liền nhận lấy. Đợi ta về đến sân, Lý Tiên Quân đã sớm đứng đợi ngoài cổng, đứng thẳng tắp, mắt ngóng trông nhìn về phía ta trở về, tựa con chó lớn ngóng chủ quay về. Nhưng hắn còn chưa kịp bước tới, Thẩm Hung đã nhanh chân lao đến trước, còn khơ khạo cười với ta. Không hổ là ma tôn mang dòng máu yêu khuyển, chỉ biết vẫy đuôi cầu xin thương xót. Ta chính là thú cưng của nàng. Ngươi Lý Tiên Quân là hạng gì chứ? Ta cũng có thể. Đừng cãi nữa, vất vả rồi, uống miếng nước đã. Lý Tiên Quân lập tức như vừa thắng trận, nhìn Thẩm Hung đắc ý nhếch khóe miệng, hai tay nâng bàn tay ta, uống cạn sạch chén nước ấy. Trong lúc ta đã bỏ thuốc khôi phục trí nhớ, là do vị tiên nhân đến tìm ngươi cố ý đưa cho. Trí nhớ đã khôi phục lại chưa? Người của tiên môn đều đã nói, gần đây nhiều nơi náo loạn vì tai ương đói kém, chúng sinh thiên hạ đều mong ngóng vị tiên tôn là ngài trở về cứu rỗi. Trên đời này có thể thiếu đi phu quân của Trần Ngọc Nhân ta, nhưng tuyệt đối không thể thiếu Lý Tiên Tôn cứu khổ cứu nạn. Toàn thân Lý Tiên Quân cứng đờ ngay tại chỗ, trầm mặc một hồi lâu, đến khi ngước mắt lên, ôn nhu quyến luyến trong mắt hoàn toàn tan biến, lại trở về dáng vẻ thanh lãnh đạm mặc ngày nào. Xin lỗi, ta đã dần nhớ lại hết rồi. Những ngày qua,
đã quấy nhiễu không ít. Dứt lời, Lý Tiên Quân xoay người từng bước rời khỏi sân viện. Thẩm Hung thấy thế, liền hai người lao tới, dầm một tiếng, khóa chặt cổng viện lại. Kỳ thực thứ khi nãy ta đưa cho Lý Tiên Quân uống, căn bản chẳng phải linh dược khôi phục trí nhớ gì, mà chỉ là một chén nước lã tầm thường mà thôi. Trần cô nương, cô còn chuyện gì không? Nếu như cô muốn, ta có thể đưa cô rời khỏi nơi này. Nhưng khi Lý Tiên Quân cúi đầu xuống mới phát hiện, vật cắn chặt lấy ống quần hắn không phải là ta, mà là con gà mái già tinh nghịch nhất trong sân. Lúc đó tâm tình ta đang tốt, chỉ muốn mau chóng tiễn vị quý khách này đi. Ta sẽ không rời khỏi nơi này. Nếu ngươi thích, thì để ngươi mang một con gà mái đi, cũng coi như để lại chút niệm tưởng. Đa tạ. Lý Tiên lại thật sự cúi người bế con gà mái già kia lên, quay người đi không ngoảnh đầu lại. Ta không thể nào ngờ tới, con gà năm xưa đưa đi đó, sau này lại trở thành mối phiền toái lớn như trước. Đợi sau khi thiên hạ hoàn toàn yên ổn, Lý Tiên Quân coi như tìm được cớ quang minh chính đại, 3 ngày 2 bữa mượn con gà kia gửi thư cho ta. Hôm nay trong thư nói gà bị cảm, ngày mai lại nói gà đẻ trứng lòng đỏ. Từng việc chuyện vật như lông gà vỏ tóc đều phải kể cho ta, không thiếu một chi tiết nhỏ. Ta nhớ lại những lời hắn đã nói thuở ấy, kiên nhẫn lần lượt hồi đáp thư cho hắn. Ta đã nói chuyện với người trong thư, Tiên Tôn nên quan tâm nhiều hơn đến chúng sinh thiên hạ, không cần cứ mãi nhìn chằm chằm vào một con. Thường ngày ta có nhiều việc phải bận tâm, nếu còn như thế, phu quân ta sẽ không vui. Sau khi bức thư đó được gửi đi, Lý Tiên Quân liền không hề hồi thư cho ta nữa. Về sau, trong tam giới dần có lời đồn đại rằng con gà mái Lý Tiên Tôn nuôi đã thọ trùng. Thế nhân đều nói Lý Tiên Tôn mang lòng từ bi, thương yêu vạn vật thế gian, chính tay hắn lập bia cho con gà mái ấy. Trong ngày tuyết lớn đầy trời, lại một mình ngồi trước mộ gà mà rơi lệ. Thẩm Hung nghe nói chuyện này, chỉ cười khẩy một tiếng, thật là bộ làm tịch, có thời gian rơi lệ, chẳng bằng làm chút việc thiết thực. Hắn ngoài miệng nói vậy, quay đầu liền đem những con gà mái còn lại trong viện từng con một điểm hóa, dạy chúng tu luyện thành yêu. Nhưng nay những con gà ấy sớm đã lần lượt rời nhà, một mình xông pha nơi khác. 100 năm bỗng thoáng chốc trôi qua. Năm ấy vào vụ thu hoạch, gặt xong nắm lúa cuối cùng, ta chống cằm ngồi trên bờ ruộng, xem Thẩm Hung cãi nhau với nông phu ruộng bên. Sao ngươi vô cớ cắt ngọn lúa nhà ta? Ai bảo lúa nhà ngươi cao hơn lúa nhà ta? Lo quản ma tôn nhà cô đi chứ. Ánh nắng hôm ấy thật dễ chịu, ấm áp rải lên thân mình. Ta nhìn mãi rồi cũng buồn ngủ, nhưng lại không nỡ mở miệng gọi Thẩm Hung về. Cứ thế dựa vào bờ ruộng, khép hai mắt lại, rồi thiếp đi lúc nào không hay. Ta mơ mơ màng màng nghĩ thầm, chờ lần sau gặp lại, chẳng biết phải đến bao giờ. Thực ra cũng chẳng đợi bao lâu, đến bữa trưa ta đã tỉnh rồi. Sáng sớm ăn quá nhiều bánh màn thầu, đại khái là hơi choáng váng, nên mới ngủ quên trên bờ ruộng. Chờ ta mở mắt ra, đang nằm vắt vẻo trên lưng Thẩm Hung. Chàng đang từng bước cong ta, vững vàng hướng về nhà. Có một chuyện ta vẫn luôn quên nói. Thẩm Hung vốn dĩ cũng chẳng phải loại an phận thủ thường gì cho cam, vì muốn cùng ta đi hết một đời phàm nhân này, hắn cứng rắn rút đi quá nửa tu vi và tuổi thọ, mạnh mẽ nhét vào thân ta. Hắn còn lén chạy tới trước Tam Sinh Thạch ở địa phủ, một đao gạch bỏ tên ta và Lý Tiên Quân trên đá, chỉ để lại tên mình. Con người Thẩm Hung này, xưa nay vốn chẳng sợ trời cũng chẳng sợ đất, dù cho cửu thiên lôi kiếp đánh lên thân, hắn cũng không hề sợ. Nàng xem ta có phải lợi hại hơn hắn nhiều không? Đúng, chàng lợi hại nhất.